mọi người, nếu bắt buộc phải chọn một loại bánh mì ngọt yêu thích nhất thì mình sẽ không ngần ngại trả lời rằng đó chính là bánh mì ngọt Hokkaido có vị lá dứa và dừa. Đây là một loại bánh mì rất là mềm, thơm và ngon vô cùng. Và nếu như bạn chưa từng thử qua thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm ra món bánh mì ngọt này nha. Đầu tiên thì mình sẽ cho vào đây là 375g bột bánh mì số 13, 70g đường và nửa muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ quậy đều và mình sẽ cho vào đây là 7g men nở instant. Nếu như bạn xài men thường thì nhớ kích hoạt trước khi cho vào. Và ở bên này là mình có 100ml heavy whipping cream và 100ml sữa tươi không đường. Sau đó mình sẽ cho vào đây là một muỗng cà phê tinh dầu lá dứa và mình sẽ quậy đều trước khi mình đổ vào bột. Sau đó mình sẽ cho vào bột và ở đây mình có một cái trứng mình đã được đánh tan, mình sẽ cho vào đây là khoảng 2/3, mình chừa lại 1/3 để khi nào mình gần nướng bánh thì mình trét lên mặt bánh. Và bây giờ mình sẽ trộn đều phần bột với phần sữa và trứng này bằng phới trước khi mà mình đem vào máy đi đánh. Mình sẽ bắt đầu máy đánh bột ở tốc độ thấp nhất cho khoảng 1 phút để cho những cái hỗn hợp này nó được hòa quyện vào nhau. Sau đó mình sẽ tăng tốc và mình sẽ tiếp tục đánh cho tới khi mà bột nó không còn dính vào thành tô nữa thì mình sẽ dừng lại và bắt đầu cho bơ vào. Đây là mình có 70g bơ ở nhiệt độ phòng. Bơ đây là bơ không có muối. Và sau đó mình sẽ tiếp tục đánh cho tới khi mà bột bơ nó được tan hết, hòa quyện vào bột, và mình sẽ đánh cho tới khi mà nó được kéo màng. Mình không khuyến khích cái công thức này làm nhồi bột bằng tay tại vì nó rất là nhão. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra cái độ kéo màng của nó xem nó có đạt chưa ha. Và như thế này thì đã đạt rồi. Tổng cộng thời gian đánh của mình là khoảng 15 phút. Và bây giờ mình sẽ túm hết bột lại thành một cái vo tròn giống như thế này và mình sẽ cho vào đây là một ít dầu ăn. Sau đó mình sẽ thoa đều dưới thành tô và mình sẽ lăn bột qua giống như thế này. Và sau đó mình sẽ đậy bột lại và để cho bột nhảy cho tới khi mà nó nở được gấp đôi, tùy theo cái nhiệt độ và cái độ ẩm. Và sau khi mà bột đã được nở gấp đôi, hôm nay trời rất là lạnh nên nó mất khoảng gần 1 tiếng rưỡi để cho bột được nở. Và bây giờ mình sẽ nhồi sơ để cho nó tan hết, vỡ hết ra những cái bọt khí cho khoảng 30 giây. Và hôm nay mình làm là gồm có một cái khuôn lớn và 2 cái khuôn nhỏ giống như thế này, nên mình sẽ chia bột ra làm 3 phần, 2 phần nhỏ và 1 phần lớn. Bây giờ mình sẽ cân thử là cái tổng trọng lượng của cái bột này là bao nhiêu ha. Nó là 751g. Bây giờ mình sẽ chia ra là làm 2 phần nhỏ và 1 phần lớn. Thật ra mình không cần dùng cân, mình ước lượng cũng được. Chênh lệch nhau một xíu nó không có quan trọng lắm. Và mình chia ra giống như thế này, 2 cục nhỏ và một cục ở giữa thì là cục lớn. Và bây giờ mỗi cái cục như thế này thì mình sẽ chia ra lại làm 3 phần bằng nhau. Tại hôm nay mình sẽ thắt bím cho cái bánh mì ngọt của mình theo kiểu thắt bím, nên mình sẽ chia ra mỗi phần thành là 3 phần bằng nhau giống như thế này. Sau đó mình sẽ ve tròn bột lại thành những cái hình tròn giống như thế này và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết bột.
Và sau khi xong mình sẽ đậy bột và để cho bột nghỉ ít nhất là 15 phút trước khi mà mình tạo hình. Và bây giờ sau 15 phút mình sẽ bắt đầu tạo hình. Hôm nay mình sẽ làm theo kiểu thắt bím nên mình sẽ cán bột ra giống như là một cái hình chữ nhật, giống như thế này. Và sau đó mình sẽ dùng hai tay và khép lại cái mí, kéo giống như thế này, giống như là kiểu mà mình làm bánh mì Việt Nam, nếu như mà bạn nào đã làm qua được cái bánh mì Việt Nam. Và sau đó mình sẽ túm lại ở phần cuối giống như thế này. Và bây giờ mình sẽ làm tiếp tục một cái nữa cho mọi người xem ha. Và mình nhớ là túm cái phần cuối lại giống như thế này. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết 9 cục bột. Sau đó mình sẽ quay lại cục bột thứ nhất và mình sẽ dùng hai tay, dùng hai cái mu của bàn tay và kéo bột ra giống như thế này cho nó dài ra. Thì khi mà mình thắt bím nó sẽ dễ dàng hơn. Mình quay trở lại cái cục bột thứ nhất và thứ hai, tại vì đây là những cái cục bột mình làm đầu tiên, nó có thời gian nghỉ. Thì sau khi nghỉ xong thì nó sẽ dễ dàng cho mình kéo dài ra. Và bây giờ mình sẽ xếp lại 3 cái cục bột giống như thế này. Tại hôm nay mình làm theo kiểu thắt bím nên mình sẽ cần có 3 sợi. Và bây giờ mình sẽ lấy cái thứ nhất chồng lên cái thứ hai và xăn qua cái thứ ba giống như thế này. Nếu như mà bạn nào đã biết làm thắt bím thì đây là một cái tạo hình rất là dễ dàng. Và phần cuối thì mình sẽ đè bẹp và túm vào trong giống như thế này. Và bây giờ mình sẽ cho vào khuôn đã được thoa bơ và mình sẽ làm thắt bím thêm một lần nữa cho cái phần mà bột trong cái khuôn lớn. Và mình nhớ là phần cuối cùng mình sẽ đè bẹp xuống và ấp lại giống như thế này. Và mình sẽ cho vào khuôn đã được thoa bơ. Còn nếu không mình có thể lót giấy nén, thì khi nướng xong nó sẽ rất là dễ để mình lấy bánh ra. Và đây là bánh của mình sau khi mà đã thắt bím xong. Và bây giờ mình sẽ bọc lại và mình sẽ để cho bột nghỉ ít nhất là từ 45 cho tới 1 tiếng đồng hồ cho bột nở được gấp đôi trước khi mình đem đi nướng, tùy theo cái nhiệt độ ở nơi mình đang ở. Và trong lúc mà mình đợi bột nghỉ thì mình có thể pha nước sốt thần thánh. Ở đây mình có là 35g bơ tan chảy. Mình cho vào đây là 25g đường, 15g cái bột dừa khô và nửa muỗng cà phê tinh dầu vani. Sau đó mình sẽ quậy đều. Đây là một nước sốt thần thánh tại vì nó làm cho bánh thơm ngon hơn rất nhiều, nên bạn nhớ đừng bỏ qua bước này nha. Và đây là bánh của mình sau khi nghỉ được 1 tiếng đồng hồ. Và bây giờ mình sẽ dùng cái phần trứng mà mình chừa lại lúc ban đầu và mình sẽ nhẹ nhàng trét lên bề mặt giống như thế này trước khi mình đem đi nướng. Nhớ là nhẹ nhàng, dùng cọ nhẹ nhàng thì bánh nó không có bị xẹp. Và mình sẽ tiếp tục trét cho hết bánh và sau đó mình sẽ cho cái sốt dừa, bơ, đường và vani vào.
Cái sốt này tạo lên cái mùi vị rất là đặc trưng cho bánh của mình. Bánh rất là thơm và ngon. Một phần là nhờ cái sốt ở trên này. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi hết 3 cái bánh, và sau đó mình sẽ đem đi nướng ở lò đã được làm nóng trước 350 độ F hoặc 176 độ C trong vòng 25 cho tới 30 phút. Nhớ là canh chừng bánh ha. Và đây là bánh của mình sau khi ra lò. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn, và trong lúc bánh còn nóng thì mình sẽ dùng một ít bơ lạnh không muối. Mình sẽ trét sơ ở trên bề mặt giống như thế này. Khi mà mình trét bơ giống như thế này, khi bánh còn nóng thì bơ sẽ tan và thấm vào bề mặt, giúp cho bánh có độ căng bóng rất là đẹp và thơm. Sau đó mình sẽ lấy ra khỏi khuôn liền, tại mình không nên bỏ ở trong khuôn cho bánh nghỉ, tại cái hơi nước nó sẽ dễ làm cho bánh bị sệt. Sau đó mình sẽ thử thôi. Wow, nhìn bánh có hấp dẫn không nào? Bánh rất là mềm lắm luôn, tại vì mình làm với heavy whipping cream. Trời ơi, rất là ngon luôn. Nướng bánh này làm nguyên cả nhà mình thơm, rất là thơm luôn. Nếu như bạn chưa từng thử qua thì nên thử một lần cho biết nha. Đây là chiếc bánh duy nhất mà chồng mình có thể ăn nguyên một cái. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel. Cảm ơn mọi người.